Thưa mẹ, con mới về. Mẹ có chuyện muốn nói với con. Ngồi xuống đi. Con có giấu gì mẹ không? Giấu gì hả mẹ? Có phải con trốn học không? Mẹ biết rồi hả? Nếu hôm nay mẹ không hỏi con á thì con giấu mẹ đến chừng nào nữa hả? Tại sao vậy Hân? Mẹ đi làm kiếm tiền lo cho con ăn học đàng hoàng như người ta, vậy mà con bỏ trường bỏ lớp tụ tập bạn bè chơi bời như vậy đó hả? Hôm nay mẹ không đánh con á thì con không học hành đàng hoàng đúng không? Đúng không? Mẹ thực sự lo cho con học tốt, hay mẹ chỉ muốn bỏ tiền để nhờ nhà trường coi sóc con giùm mẹ? Nếu như vậy á thì con đi học hay đi chơi thì cũng đâu có khác gì nhau đâu mẹ. Con đi chơi thì mẹ cũng đỡ phải lo lắng cho con mà. Con nói gì vậy hả? Con là con mẹ, mẹ không lo cho con thì lo cho ai hả? Thì lo lắng cho con hả? Hay người mẹ thật sự lo lắng là em Ngọc? Có bao giờ mẹ nghĩ á là mẹ đối xử công bằng giữa con và Ngọc chưa? Ăn đi con. Con cảm ơn mẹ. Còn con nè, đó, mẹ vẽ xương cho con rồi đó. Ăn cẩn thận vào nghe không? Không để hóc xương. Ngon ha. Nè, ăn đi con. Cùng là hai chị em ăn cá, nhưng mẹ lại chỉ gỡ xương cho em. Mẹ à, con cũng muốn được mẹ gỡ xương cho mà mẹ. Con của mẹ siêng và giỏi quá ha. Con thuộc hết bài chưa? Dạ rồi. Để mẹ kiểm tra nha. Nguyễn Huệ kéo quân ra Bắc, tiến vào Thăng Long, mở đầu cho việc thống nhất lại đất nước. Trời đất ơi, đọc lâu lâu luôn vậy đó. Lần này á, chắc mẹ thưởng cho con quá nè. Mỗi khi mẹ ngồi học bài cùng với em, con đã ước người được mẹ dò bài cho mỗi tối là con, chứ không phải là Ngọc. Mẹ về. Con có cái này cho mẹ xem nè. Cái gì vậy con? Mẹ ơi, con được 10 điểm môn toán nè. Đó mẹ coi coi. Đúng là 10 điểm rồi nè. Ui, con gái mẹ giỏi quá à. Mẹ có quà cho con không? Dĩ nhiên là có rồi. 10 điểm phải không? Đây, mẹ sẽ cho con 100.000. Lần sau cứ vậy mà phát huy nghe. Lúc đó mẹ sẽ cho cái quà lớn hơn nữa. Có 10 điểm 15 phút thôi mà mẹ. Mẹ cho em tiền như vậy á là nó hư ra đó. Chị không được mẹ cho tiền là chị ghen tị hả? Gì? Không thèm. Chị chứ không phải là em. Học hành chả ra làm sao cả. Hở tí được 10 điểm á thì đòi cái này đòi cái kia. Chị mà như em á chắc cả nhà mình ra đường ở hết rồi. Chị đừng có ỷ chị học giỏi rồi chị muốn nói gì em là chị nói nha. Khi nào em học giỏi được bằng chị rồi hẳn nói. Thôi, cái gì vậy hai đứa? Có mẹ ở đây mà cãi qua cãi lại vậy đó hả? Còn con nữa không? Con là chị lớn mà con tị nạnh với em như vậy. Con thấy em đạt điểm như vậy á, con phải khen thưởng, phải động viên em đó, phải khích lệ em đó. Đằng này nói những lời hả mà em nó nhục chí không mà. Vậy là do con sai. Con sai khi đụng tới em, được chưa mẹ? Mẹ còn nhớ không? Hôm đó con được top 1 học sinh giỏi toán. Con chỉ muốn chạy ùa về khoe với mẹ ngay thôi. Nhưng mà mẹ không hề để ý tới con. Điều mẹ quan tâm chỉ là điểm 10 của em Ngọc thôi. Mẹ có thương con không vậy mẹ? Con là con mẹ. Mẹ đứt ruột đẻ ra. Mẹ nuôi con đến ngần này, mẹ không thương con thì thương ai hả? Mẹ thương con, nhưng mà con chưa bao giờ cảm nhận được. Hai chị em con mỗi đứa một tính cách, nên mẹ dùng cách yêu thương khác nhau cho hai đứa. Chứ lúc nào mẹ cũng yêu thương tụi con hết đó. Nè nè, có sao vậy con? Hả? Có sao không? Ăn uống phải cẩn thận chứ con. Gái con lưới. Dạ, tại đồ ăn của mẹ nó ngon quá chứ bộ. Con, cái miệng á,
Dẻo quẹo à. Đó, ăn đi. Ngon ha. Mẹ gửi cái cho em á là vì tính em nó hay hấp tấp, dễ bị hóc. Còn con thì lại rất cẩn thận. Mẹ rất hài lòng vì con luôn tự chủ, khiến cho mẹ không phải bận tâm lo sợ gì hết. Lần này á chắc mẹ thưởng cho con quá nè. Bây giờ con học tiếp đi hen. Hân à, em Ngọc hay mất tập trung, lại học còn không được tốt, nên mẹ dành thời gian ở bên cạnh để canh chừng dò bài cho em. Nhưng con thì khác, lại rất tự giác, học rất giỏi, khiến mẹ rất an tâm. Ủa chị, giờ mới đi chợ hả? Ừ, lo cho bé Hân xong mới đi chợ đó. Em mới dưới quê lên, có trái cây cho chị nè. Trời đất ơi, quý quá, cảm ơn em nhiều nghe. Có gì đâu, mà công nhận nha, để đứa con chị trời mắt là mắt dạ ghê luôn á. Em để mấy đứa cũng chịu nữa nha. Rồi vừa ngoan hiền, giỏi giang nữa chứ. Chị có mỗi mình bé Hân thôi, nó không phải khoe chứ. Con bé mới đậu vào trường bồi dưỡng toán đó. Đó, trời ngưỡng mộ chị ghê luôn á. Nhìn thấy con chị, thấy con em, chán gì đâu á. Thôi, chị đi chợ nha, chút về nói em nha, em đem trái cây qua. Cảm ơn em. Đi. Hân à, con khiến mẹ hãnh diện với mọi người. Hãnh diện vì con của mẹ đứng đầu lớp bồi dưỡng đó. Hân à, đây là món quà đăng lý mẹ tặng con ngày hôm đó. Nhưng tại con giận mẹ rồi tránh mặt mẹ nên mẹ không có cơ hội tặng. Mẹ tặng con nè. Có công sức của em con nữa đó. Em còn nói chị Hai thích giấy gói quà này nè. Đó, nên bé Ngọc đã kỳ công là gói cho con đó. Có em con quan tâm đến con chưa? Chị Hai có thích món quà này không? Có, chị thích lắm. Vậy chị Hai phải giữ kỹ và học tốt nha. Cảm ơn em. Con cảm ơn mẹ. Và con cũng xin lỗi mẹ. Còn bé ngốc này, mẹ mới là người xin lỗi con. Mẹ cứ nghĩ là hai chị em hai tính cách thì dùng cách yêu thương dành cho hai đứa. Nhưng mà chính vì dùng hai cách đó mà tụi con không có nhận được tình cảm của mẹ. Để tụi con hiểu lầm và tổn thương. Đó là lỗi của mẹ. Mẹ xin lỗi con nghe. Dạ, do con sai mà. Do con không hiểu cho mẹ. Do con ghen tị, ích kỷ mà hiểu lầm mẹ. Con cũng không biết nhìn lại những hành động của mình làm cho mẹ tổn thương. Con xin lỗi mẹ nhiều lắm. Hai đứa nè, cả cuộc đời mẹ có vất vả đến ngần nào mẹ cũng chịu được hết á. Miễn cho hai đứa có cuộc sống tốt á là mẹ vui rồi. Và quan trọng là hai đứa đừng bao giờ nghi ngờ tình cảm của mẹ dành cho tụi con, biết chưa? Dạ. Dạ. Con luôn đòi hỏi mẹ phải hiểu cho con, nhưng lại chưa thực sự bao giờ hiểu cho mẹ. Sự ích kỷ đã khiến con không thể nhìn thấy được tình thương của mẹ dành cho con. Và con cũng chưa bao giờ thực sự đủ dũng khí để mạnh dạn tâm sự cùng với mẹ. Mẹ ơi, con xin lỗi.